16.700 ca Covid-19 tại 63 tỉnh thành, thêm hàng chục ca nhiễm Omicron. Ngày 13 tháng 1, Bộ Y tế cho biết ghi nhận 16.700 ca Covid-19 tại 63 tỉnh thành, với 10.822 F0 cộng đồng. Việt Nam cũng ghi nhận thêm 19 ca nhiễm siêu biến thể Omicron. Tính từ 16 giờ ngày 12 tháng 1 đến 16 giờ ngày 13 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 16.725 ca nhiễm mới, trong đó 25 ca nhập cảnh và 16.700 ca ghi nhận trong nước, tăng 634 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh, thành phố, có 10.822 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước với 2.968 ca mắc mới trong ngày. Tiếp đó là Bình Phước 726, Bình Định 709, Thành phố Hồ Chí Minh 701, Khánh Hòa 677, Đà Nẵng 657, Cà Mau 599, Bến Tre 593, Hải Phòng 497, Tây Ninh 451, Đắk Lắk 417, Trà Vinh 360, Vĩnh Long 359, Bắc Ninh 346, Thanh Hóa 337, Bà Rịa Vũng Tàu 329, Hưng Yên 324, Quảng Ninh 294, Thừa Thiên Huế 290, Quảng Ngãi 276, Lâm Đồng 238, Vĩnh Phúc 215, Hòa Bình 211, Hải Dương 203, Quảng Nam 201, Bắc Giang 199, Thái Nguyên 193, Bạc Liêu 185, Hậu Giang 168, Hà Giang 162, Nghệ An 158, Bình Thuận 150, Đồng Tháp 141, Cần Thơ 130, Nam Định 128, Tuyên Quang 126, Đắk Nông 123, Lạng Sơn 121, Thái Bình 121, An Giang 120, Đồng Nai 104, Sóc Trăng 101, Quảng Bình 99, Hà Nam 99, Gia Lai 93, Quảng Trị 83, Phú Yên 77, Kon Tum 76, Kiên Giang 76, Sơn La 73, Ninh Bình 69, Phú Thọ 68, Lào Cai 59, Tiền Giang 57, Điện Biên 55, Cao Bằng 50, Long An 49, Yên Bái 46, Lai Châu 44, Ninh Thuận 39, Hà Tĩnh 38, Bình Dương 24, Bắc Kạn 18. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.012 ca ngày. Về số ca nhiễm biến thể Omicron, mới thêm 19 ca được ghi nhận, nâng tổng số nhiễm biến thể này lên 50 ca. Đây đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội, 1, Quảng Nam 27, Thành phố Hồ Chí Minh 12, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Thanh Hóa 2, Đà Nẵng 3, Khánh Hòa 2, Long An 1. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.975.444 ca nhiễm, đứng thứ 28 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 20.019 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.969.294 ca, trong đó có 1.659.113 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 510.202, Bình Dương 291.804, Đồng Nai 99.069, Tây Ninh 84.070, Hà Nội 79.406. Về tình hình điều trị, trong ngày có 26.031 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.661.930 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.006 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.320 ca, thở oxy dòng cao HFNC 798 ca, thở máy không xâm lấn 143 ca, thở máy xâm lấn 726 ca, ECMO 19 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 12 tháng 1 đến 17 giờ 30 phút ngày 13 tháng 1 ghi nhận 206 ca tử vong. Trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 19, Đồng Tháp 30 ca trong 2 ngày, Vĩnh Long 14, Hà Nội 13, An Giang 11, Tiền Giang 11, Bình Dương 10, Long An 10, Cần Thơ 10, Tây Ninh 8, Bà Rịa Vũng Tàu 8, Trà Vinh 7, Bến Tre 7, Sóc Trăng 6, Kiên Giang 6, Cà Mau 4, Bắc Ninh 3, Khánh Hòa 3, Lâm Đồng 3, Bình Thuận 3, Huế 2, Bình Định 2, Hà Giang 2, Phú Thọ 2, Hậu Giang 2, Bạc Liêu 2, Hòa Bình
2 Quảng Trị, 1 Hải Phòng, 1 Nghệ An, 1 Hà Tĩnh, 1 Đà Nẵng, 1 Gia Lai, 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 218 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 35.170 ca, chiếm tỷ lệ 1,8% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam xếp thứ 26 phần 224 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 5 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 12 tháng 1 có 927.829 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 164.482.313 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 78.458.908 liều, tiêm mũi 2 là 71.707.029 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc vào mũi 3 của vaccine Adjala là 14.316.376 liều. Bộ Y tế chỉ đạo các địa phương tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ nhiễm Covid-19 tại cộng đồng. Các trường hợp có biểu hiện ho, sốt để kịp thời khoanh vùng, cách ly, xử lý triệt để ổ dịch không để lây lan, bùng phát rộng, đồng thời triển khai tốt các hoạt động y tế, tránh lây nhiễm chéo trong khu vực cách ly, khu phong tỏa.